Khu đền tháp Mỹ Sơn nằm ẩn mình giữa thung lũng kín, có địa thế núi non trùng điệp bao quanh như một tường thành tự nhiên, có khe nước sâu vừa có tính phòng thủ vừa mang vẻ huyền bí. Nơi đây là sự kết tinh của những giá trị về lịch sử, văn hóa, kiến trúc nghệ thuật được tạo lập trong suốt 9 thế kỷ, từ thế kỷ thứ 4 đến thế kỷ thứ 13. Dạ em chào mấy chị. Hôm nay thì tụi em đi tham quan khu đền tháp Mỹ Sơn, nhưng mà may mắn là được xem mấy chị múa rất là đẹp. Dạ. Cho em hỏi là kiểu múa này có ý nghĩa như thế nào vậy anh? Đây là cái điệu múa cổ truyền của người Chăm để báo cáo cho thần linh một cái sự việc nào đó trong dòng tộc của người Chăm. Ngày xưa là người Chăm mỗi khi mà có cái lễ gì đó thì sẽ múa cái điệu này hay sao? Đúng rồi, có một sự việc gì đó trong dòng họ của người Chăm thì người Chăm sẽ báo cáo lên thần linh thì thông qua cái điệu múa này. Thì với cái buổi biểu diễn như thế này á, thì khi mà du khách tới đây tham quan á, không biết là sẽ được xem buổi biểu diễn này vào thời điểm nào anh? Du khách đến tham quan khu đền tháp Mỹ Sơn thì được xem cái điệu múa này một cái giờ cố định trong ngày. Là 9:15 thì được biểu diễn tại nơi đây. Vậy thì sau khi mà xem cái buổi biểu diễn này rồi á, thì ở cái khu đền tháp Mỹ Sơn của mình có những cái địa điểm tham quan nào khác không anh? Khu đền tháp Mỹ Sơn mình nó rất là rộng, nó nằm trong 40 hectare, nó được chia ra 13 nhóm. Bây giờ cái nhóm mà còn tiêu biểu nhất là nằm phía bên kia, đó là nhóm BCD là tốt nhất. Cho nên bây giờ mời quý vị mình tham quan những cái phần tiêu biểu nhất của Mỹ Sơn ngày hôm nay. Dạ. Dù bị thời gian và chiến tranh tàn phá nặng nề, nhưng những gì còn lại ở Mỹ Sơn vẫn đóng một vai trò cực kỳ quan trọng trong lịch sử văn hóa kiến trúc nghệ thuật thế giới. Năm 1999, khu đền tháp Mỹ Sơn được tổ chức UNESCO chính thức công nhận là di sản văn hóa thế giới với 2 tiêu chuẩn. Là điển hình nổi bật về sự giao lưu văn hóa với sự hội nhập văn hóa bên ngoài vào văn hóa bản địa, đặc biệt là nghệ thuật kiến trúc Ấn Độ giáo. Tiếp đó là công trình này phản ánh sinh động tiến trình phát triển lịch sử văn hóa Champa trong lịch sử Đông Nam Á. Các bạn thấy đây nè, là Mỹ Sơn mình đây là cái khu đền tháp được xây dựng khá là lâu. Nơi đây là trung tâm tôn giáo quan trọng nhất của các triều đại Champa trước đây. Khu đền tháp Mỹ Sơn được coi là một trong những trung tâm đền đài chính của Ấn Độ giáo ở khu vực Đông Nam Á. Mỗi vị vua sau khi lên ngôi thường đến Mỹ Sơn làm lễ thanh tẩy, dâng cúng lễ vật và xây dựng đền thờ. Kiến trúc ở Mỹ Sơn được bố trí theo cụm từ 2 hoặc nhiều tháp, có tường bao, sân, đường đi nối các tháp với nhau. Mỗi tháp có chức năng riêng, tập trung thành từng nhóm, trong đó có đền thờ chính nằm ở giữa. Cửa chính của tháp chính phần lớn quay về hướng đông là hướng mặt trời mọc, nơi trú ngụ của thần linh. Ngoại trừ một vài tháp quay về hướng Tây hoặc cả hai hướng Đông Tây, thể hiện tư tưởng hướng về thế giới bên kia của các vị vua sau khi chết được phong thần và để tỏ lòng hoài niệm tổ tiên.
Sơn có trên 70 công trình kiến trúc trong cái lòng chảo thung lũng này. Và người Chăm Ba chọn vị trí này để xây dựng đền đài nó đáp ứng yêu cầu tôn giáo. Người Chăm Ba chọn là phải có núi, có sông, có thung lũng. Anh cho em hỏi là tại sao người Chăm Ba lại chọn một cái vị trí như thế này để mà xây những cái đền tháp anh? Người Chăm Ba xem núi được xem như là linh vật, là Linga. Lòng chảo thung lũng này được xem như là linh vật, là Johnny. Và dòng suối các ngang thung lũng này được xem như cái vòi của Johnny. Cho nên lý do người Chăm Ba chọn vị trí này là như vậy. Em thấy cái khu vực này á thì nó có hai cái màu gạch khác nhau, thì cái lý do vì sao mà mình có hai cái màu này? Bạn nhìn cái gạch màu sáng đó là phần nguyên gốc cả ngàn năm nay. Dạ. Còn cái phần mình được cái gia cố tôn tạo lại thì cái màu đó thì cỏ cây nó dễ dàng bám lên bề mặt. Cho nên bạn đi Mỹ Sơn bạn thấy cái nào mới chính là cái cũ ngày xưa, cả ngàn năm tuổi rồi. Còn cái nào cũ là mình thấy đó là mới. Đến bây giờ thì các nhà nghiên cứu vẫn không biết được người Chăm Ba làm gạch như thế nào, tạo ra viên gạch như thế nào mà nó ngàn năm nó chịu được thời gian, không reo, không cỏ và không có buỗng vữa ra. Đó là vấn đề làm đau đầu của nhà nghiên cứu. Cho nên du khách đến Mỹ Sơn rất đông, bởi vì khám phá, tìm hiểu cái mà ngàn năm trước con người đã tạo ra mà đến bây giờ chưa có câu trả lời. Em thấy là những cái đền tháp hầu như là nó thẳng hàng đó anh. Thì không biết là người Chăm Ba xây cái kiến trúc như vậy là có cái ý nghĩa gì không? Đó là theo cái bố cục kiến trúc tôn giáo thì người Chăm Ba xây có 3 công trình nó thẳng một hàng như vậy. Bởi vì là người Chăm Ba muốn vào đền hành lễ và trước tiên phải là thanh tịnh rồi mới được vào. Cho nên đầu tiên thì người hành lễ về Mỹ Sơn phải vào trong cái nhà dài to này là soạn lễ, rồi thanh tịnh xong, gọt bỏ hết mọi phiền muộn của cuộc sống trần tục đời thường, rồi qua cái cổng này, rồi cuối cùng mới vào đền hành lễ. Vào đền hành lễ thì trong sạch thanh tịnh rồi thì mới có dịp tiếp xúc với thần linh, mới giao lưu được với thần linh, cho nên phải thanh tịnh trong sạch rồi mới vào đền hành lễ. Cho nên cái bố cục nó thẳng hàng là như vậy. Đây là cái nhà trưng bày D2 của Mỹ Sơn ngày hôm nay. Trước đây cái nhà này là cái nhà tịnh tâm. Khách hành hương muốn qua đền hành lễ thì đầu tiên phải vào trong nhà này, soạn lễ, chay tịnh, rồi mới được phép qua đền hành lễ. Còn bây giờ là nhà trưng bày. Hiện vật này mình sưu tập về từ những công trình bị ngã đổ để trưng bày bảo quản trên khu vực này. Cái điệu múa này trong tiếng Chăm Ba gọi là Tandava. Tiếng Việt chúng ta gọi là điệu múa vũ trụ. Shiva múa là vận hành vũ trụ, hủy bỏ cái cũ, sáng tạo cái mới hoàn hảo hơn, văn minh hơn. Shiva là vị thần có hai chức năng, vừa hủy diệt và vừa sáng tạo. Đây là tác phẩm còn tốt nhất của Mỹ Sơn ngày hôm nay. Xác định niên đại là thế kỷ 12. Hầu hết các công trình kiến trúc, tác phẩm điêu khắc tại Mỹ Sơn đều chịu ảnh hưởng của Ấn Độ giáo, với nhiều chi tiết cầu kỳ được chạm khắc tinh xảo như các tượng khắc bằng đá, tượng thần Shiva, tượng khắc các phụ nữ đang múa theo phong cách Chamba. Anh ơi, em thấy ở đây có một cái bồn chứa nước đó, thì không biết là cái này ngày trước người ta có dùng để làm gì không? Đây là cái bể nước thiêng. Người Chăm Ba sử dụng để làm lễ thánh tẩy, để tắm các tượng thần. Cho nên mình thấy có nước ở vị trí này. Thời gian và chiến tranh đã tàn phá nặng nề. Những gì còn lại ở nơi đây vẫn giữ nguyên vẻ đẹp huyền bí, với lối kiến trúc độc đáo mang nét riêng biệt của người Champa. Chính điều này đã thu hút sự tò mò của du khách trong và ngoài nước tới đây tham quan, tìm hiểu và khám phá. Em thấy là nãy giờ anh với lại tụi em đi á, thì có những cái công trình toàn là làm bằng gạch thôi, nhưng mà duy nhất có một cái chỗ này là làm bằng đá anh, thì không biết đây là cái công trình gì vậy anh? Đây là công trình xây dựng bằng đá duy nhất ở nơi đây, được xây dựng vào thế kỷ thứ 13.
Chính xác niên đại là năm 1234. Giai đoạn này thì có sự giao lưu văn hóa giữa Champa và Khmer, cho nên người Champa tiếp nhận cái lối kiến trúc này của Angkor Khmer. Cho nên mình đi Mỹ Sơn mình thấy có một công trình đá duy nhất này, là giai đoạn muộn nhất của Mỹ Sơn. Em cũng có để ý đặc biệt là có những cái trụ nó rất là dài như thế này á, thì thường là cái này là trụ để làm cái chức năng của nó là cái gì anh? Đây là cái thành phần kiến trúc nó đổ ra. Và dáng dấp này á là khi du khách nước ngoài, đặc biệt là khách châu Âu đến đây thì rất thích xem cái lối kiến trúc này, bởi vì cái dáng dấp châu Âu cũng có ở Mỹ Sơn. Cho nên mình thấy là Ấn Độ ngày xưa là giao lưu rồi với châu Âu khá là sớm, cho nên mang lối kiến trúc này vào Ấn Độ rồi vào Đông Nam Á. Anh, em thấy ở đây có mấy cái ký tự đặc biệt này nè, thì cái này có ý nghĩa là gì anh ha? Đây là chữ viết của người Chăm, đây là chữ Champa cổ. Chữ Champa cổ là dựa trên nền tảng của chữ cổ của Ấn Độ, rồi thay đổi cải biến ra một thứ ngôn ngữ riêng. Và thứ ngôn ngữ này thì chỉ dành cho hoàng tộc, chỉ dành cho phục vụ cho tín ngưỡng tôn giáo thôi, chứ không dành cho cuộc sống đời thường. Cho nên bây giờ ít có người đọc được. Và nó tồn tại nơi đây từ gần 800 năm, mình thấy nó rất rõ, rất sắc sảo. Đó là vấn đề mà bây giờ thì chưa có ai giải thích được là cái chất liệu gì để bảo quản cái chữ này mà nó tồn tại lâu như vậy. Đây là cái công trình còn đẹp nhất của Mỹ Sơn ngày hôm nay. Chức năng của công trình này là cái nhà kho dùng để lưu kinh kệ vật lễ trong này. Cái họa tiết trang trí hình chữ S này là được chạm trổ vào thế kỷ thứ 10. Cho nên bạn đi tham quan các di tích Chăm dọc ở miền Trung, bạn thấy họa tiết nào cong hình chữ S là bạn xác định là thế kỷ thứ 10. Dễ nhận biết. Vậy còn những cái tượng như thế này? Đây là những người cầu nguyện. Đền tháp Chăm nếu mà còn nguyên vẹn là bạn dễ hình dung là có 3 phần rõ rệt. Phần dưới cùng là trang trí muôn thú hoa lá thể hiện cho phần trần tục đời thừa. Còn phần ở giữa là có những người chắp tay cầu nguyện, đó là thể hiện cho phần tâm linh. Còn phần trên cùng là thể hiện cho phần thần linh. Mặt ngoài cửa các tháp có điêu khắc trang trí nhiều hoa văn đẹp mắt khác nhau như họa tiết hoa lá, động vật, hình tượng Kala, Makara hoặc cảnh vũ nữ Apsara, nhạc công. Tất cả đều rất sinh động và cuốn hút dựa theo các thần thoại Ấn Độ giáo. Vương quốc Champa là một quốc gia chịu ảnh hưởng của nền văn minh Ấn Độ. Shiva là vị thần được tôn thờ ở vương quốc Champa. Đền thờ tại Mỹ Sơn được các vương triều Champa xây dựng để thờ chính vị thần của mình. Em có một cái thắc mắc là tại sao ở mỗi cái khu thì nó lại có một cái quy mô khác nhau vậy ạ? Cái khu đền tháp Mỹ Sơn thì nó tọa lạc trong một thung lũng cao 40 hectare, được chia thành 13 nhóm. Cho nên các cái nhóm có quy mô khác nhau thì nó phụ thuộc vào cái sự phát triển của từng thời đại. Có nghĩa là ở mỗi một thời đại thì sẽ có một người trị việc khác nhau, cho nên là những cái quy mô và những cái công trình kiến trúc này nó sẽ khác nhau ha. Đúng rồi. Ở trên các cái tường ở khu này nè anh, thì em thấy là nó có một vài cái hình tượng, thì em cũng chưa hiểu lắm là những cái hình tượng này thì có ý nghĩa như thế nào. Cái khu tháp G này là một khu rất là đặc biệt, là được trang trí rất là nhiều cái mặt nạ Kala. Mặt nạ đó là biểu tượng cho thần thời gian. Nó có 52 cái mặt nạ, đặc biệt của nó là không có cái nào là giống cái nào cả. Hội tụ tất cả những tinh hoa đó là lời nói kinh điển của cố kiến trúc sư người Ba Lan Kazimierz Kwiatkowski, được người dân gọi thân mật là Kazik. Người Champa cổ đã gửi tâm linh vào đất và đá, đã biết dựa vào thiên nhiên để làm nên Mỹ Sơn thâm nghiêm, tráng lệ và hùng vĩ. Đây là một bảo tàng điêu khắc, kiến trúc nghệ thuật vô giá của nhân loại mà còn lâu chúng ta mới có thể hiểu hết được.
Hiện tại là mình đang ở khu A. Khu A này là có 13 công trình. Yeah. Qua thời gian thì nó bị hư hỏng. Bây giờ thì mới được khai quật và sắp xếp trưng bày trở lại. Ngày xưa cái công trình bên kia là công trình lớn nhất của Mỹ Sơn, cao 28 mét, được đánh giá là một kiệt tác của người Chăm-pa, hoàn hảo nhất cả về kỹ thuật lẫn mỹ thuật. Cho nên hôm nay mình chỉ thấy là còn một cái nền móng thôi. Bây giờ mời các bạn mình qua bên kia mình tham quan. Đây là bệ thờ. Cái phần tròn ở trên gọi là Linga, còn phần vuông ở dưới gọi là Johnny. Linga là biểu tượng cho giống đực, Johnny là biểu tượng cho giống cái. Có giống đực, có giống cái hợp nó lại là sinh sôi nảy nở. Đây là cái bệ thờ Linga Johnny liền khối đẹp nhất trong vùng Đông Nam Á, cho nên nó được công nhận là di sản văn hóa quốc gia. Ngày trước khi mà người Chăm-pa vào đây để mà thờ cúng á, thì người ta sẽ đứng xung quanh cái bệ thờ ha. Người Chăm-pa vào đây hành lễ thì đi vào thì không dồn hết như chúng ta đi ngày hôm nay, đi từng người một, đi vòng quanh bệ thờ ra ngoài. Bởi vì nơi đây là chỉ dành cho vua và con cháu hoàng gia mà thôi, chứ không dành cho đại chúng. Kiến trúc của Mỹ Sơn đã chắt lọc được những tinh hoa của người nghệ sĩ. Sự kết hợp giữa kỹ thuật kiến trúc và nghệ thuật trang trí của người Chăm-pa xưa đã tạo cho các đền tháp vẻ uy nghiêm, huyền bí. Đến nay, Mỹ Sơn không chỉ là một địa điểm du lịch nổi tiếng ở Quảng Nam, mà còn là một kho báu văn hóa, kiến trúc và lịch sử của nhân loại.